sau đó tất cả những cái phần phía sau này người ta nói rõ là đấy. Xin chào tất cả các bạn. Chào mừng tất cả các bạn đã đến với buổi livestream giải đề cũng như mock test speaking trực tiếp của The IELTS Workshop vào tối Chủ nhật ngày 24 tháng 4 ngày hôm nay. Welcome aboard tất cả các bạn. Lần đầu tiên thì cảm ơn tất cả các bạn đã tham gia buổi của chúng mình ngày hôm nay. Cả các bạn đang tham gia hiện giờ trực tiếp ở trong phòng Zoom cũng như các bạn đang xem trực tuyến hiện giờ ở trên Facebook. Mình xin giới thiệu một chút, mình là Hoàng Anh, giáo viên ở The IELTS Workshop, và trong buổi tối ngày hôm nay thì mình cùng với tất cả các bạn xem của chúng ta thì sẽ giải một đề thi IELTS Speaking ở trong bộ đề thi Speaking Forecast của quý 1 năm 2022. Các bạn ở trong phòng chat Zoom của lớp mình ơi, nếu mà các bạn có nghe thấy mình đang nói thì các bạn vui lòng nhắn vào trong phần chat một dấu chấm nhé. Alright. Absolutely. So, ladies and gentlemen, I think we are just about ready to begin. Rồi, chúng ta sẽ bắt đầu buổi học ngày hôm nay thế nào? Buổi hôm nay chỉ kéo dài trong vòng 1 tiếng, vậy nên là chúng ta sẽ cố gắng, các bạn cố gắng tham gia càng nhiệt tình càng tốt nhé. Bởi vì 1 tiếng thì cũng không có nhiều lắm. Rồi, ok, nào, chúng ta bắt đầu thôi. So, let's spark some ideas about what we are speaking today. Nào, chúng ta cùng làm nóng một chút nhé. Let's rev up a little bit. Ok, rồi, thế thì để bắt đầu thì chúng mình sẽ có một cái câu hỏi nhỏ. So, các bạn có thể tương tác ở trong phần chat cả trên Zoom lẫn cả trên Facebook. Câu hỏi của mình là như sau. Chuyên mục của chúng ta là chuyên mục Expression of the Day. Tuy nhiên là thay vì việc là mình đưa cho bạn một cái expression thì chúng ta sẽ cùng nhau tìm ra những cái expression xung quanh cái mà mình muốn nói đến. Sau đó thì mình sẽ I'll lay out the big reveal. Rồi, thế thì ở trong 2 số livestream lần trước mình có chia sẻ với các bạn cách trả lời 2 câu hỏi Speaking Part 1, đó là câu hỏi Where do you live? Và câu hỏi Do you work or study? Vậy thì ngày hôm nay mình sẽ chia sẻ tiếp tục với các bạn một cách trả lời một câu hỏi nữa của Speaking Part 1. Tại sao mình lại muốn chia sẻ Part 1 chứ mình không muốn chia sẻ Part 2, đúng không? Thì thứ nhất là hôm nay Part 2 mình sẽ làm đằng sau này. Thứ hai là phần Part 1 là khi mà thường các bạn vào thi thì thường mình cảm thấy rất là run ấy. Rồi tất cả mọi người đều cảm thấy kiểu flustered, frazzled, đúng không? Thì mình rất là hiểu điều đó, và để cho các bạn cảm thấy yên tâm hơn khi mà ngồi vào thi, like you have covered every eventuality, thì chúng ta sẽ
chuẩn bị trước một số cái câu trả lời về part 1 để chúng ta vào trả lời cho nó tự tin nhé. Nào, vậy thì câu hỏi của mình rất là đơn giản thôi. What did you do this morning? Hôm nay là ngày Chủ nhật. Thế thì là một ngày nghỉ thì các bạn làm gì buổi sáng? Mình mở thử phần comment nhé. Alright, what did you do this morning? Các bạn ở trong phần trả lời các bạn có thể hello back to you iPhone 12 Pro Max. Bạn iPhone 12 Pro Max ơi, bạn vui lòng giúp mình make sure you phrase your name so that your identity can be recognized. Okay, I mean phrase your name with your first name. Rồi, Ngọc Anh says time to relax, cleaned my room and I had a cup of tea. Rồi, rất là tuyệt vời, bạn Ngọc Anh đã chú ý ngay lập tức cái phần của câu hỏi. Trước khi chúng ta nói gì đến từ vựng thì các bạn cần phải chú ý một chút, đó là so this question it is phrased or the wording is in the past. So you should reflect the grammar. Chúng ta nên trả lời ở trong thì quá khứ đơn. Đó, vậy thì bạn Ngọc Anh của chúng ta đang ở trong phần chat Zoom, bạn ấy cũng đã viết luôn là cleaned và had a cup of tea. Chính xác. Rồi, bạn Bùi Thị Tĩnh có comment ở trong phần chat là take an exam. Bạn Tĩnh có thể cụ thể hơn một chút được không? Thứ nhất là bạn nên dùng took. Đó. Cái thứ hai là bạn nên cụ thể hơn một chút. So what exam did you take? Did you sit the IELTS exam? Is that like a speaking exam or was it your speaking exam or was it your the exam for the 3 other skills? Ok, rồi đây có bạn TLG có một cái expression là had a personal IG. Mình có thể hiểu được bạn đang muốn nói gì nhưng mà nó không được tự nhiên cho lắm. Đó. Vậy nên chúng mình sẽ cùng nhau đi qua một số các cái so let's have a rundown, which means let's have a summary on some of the norms, some of the universal morning activities of people. Okay, vì thì tất cả mọi người, các bạn nghĩ là tất cả mọi người sẽ làm gì vào buổi sáng? Đó. Rồi, ok, bạn Olena Nguyễn ate out. Okay, sure. Bạn Olena Nguyễn, so she took a COVID-19 test. Rồi, có thể cụ thể hơn một chút nữa, Olena Nguyễn ạ. How did you take that test, right? Did you take like a PCR test or did you buy yourself a nose swab, right? Là mình nhớ đến cái từ này, nó là cái từ mà cái que chọc mũi của các bạn ấy. So you use a nose swab, poke it inside your nostril, right? Đó, thì cụ thể một chút nhé. Ok, mình sẽ cho các bạn feedback một chút nhé. Thì các bạn cứ comment vào trong phần chat nhé. Bây giờ chúng mình sẽ thử đi nào. Xem mọi người thường làm gì vào đầu buổi sáng nhé. Mình đã hơi spill the beans một chút rồi, các bạn đợi một tí nhé. Để mình chỉnh lại cái animations một chút. Không hiểu sao lại không lên bây giờ. Ok, coi như chúng ta chưa nhìn thấy gì nhé các bạn. Ok. Những hình ảnh của chúng ta xem thì đều là chụp từ một người mà các bạn đã quá quen thuộc rồi. Vậy nên là chúng ta sẽ cảm thấy quen thuộc hơn một chút khi chúng ta nhìn cái hình ảnh này. Đó. Rồi các bạn đợi mình một chút nhé. Ok, rồi nào, chúng ta sẵn sàng rồi đấy. Mình chia sẻ lại. Ok, rồi vậy thì our dearest teacher, our beloved dearest teacher, Mr. Thùng Đàng, đúng không? Thế thì câu hỏi của mình đó là so what did you do this morning? Một số các cái thói quen mà mình thường làm buổi sáng, tất cả mọi người đều làm buổi sáng. Thì có người này làm cái này, người kia làm cái kia. Tuy nhiên là mình sẽ chia sẻ với các bạn những cái mà tất cả mọi người cùng làm nhé, và những cái nó tự nhiên hơn một chút. Đó. Rồi ví dụ cái đầu tiên thì chúng ta phải dậy, đúng không các bạn? Đó. Thế thì bình thường dậy thì các bạn sẽ nói là mình trả lời cho câu quá khứ nhé, thì sẽ nói là bình thường các bạn sẽ nói là I woke up, đúng không? Tuy nhiên là mình có thể nói một cách tự nhiên hơn, đó là I rolled out of bed. Có nghĩa là mình lăn ra khỏi giường, which is pretty funny and original, right? Tiếp nhé. Các bạn ở trong phòng Zoom có nhìn thấy cái hình thứ hai bên tay phải của mình không nhỉ? Các bạn thấy trong hình này thì thầy Tùng đang làm gì? Ok, xin chào bạn Linh Hoàng. Hello back to you, Linh Hoàng, and thank you for coming in. Các bạn thấy thầy Tùng đang làm gì? Chính là cái của bạn TLG vừa nhắn, đúng không? Bạn ấy nói là
did his personal hygiene tasks. Cũng được các bạn ạ. Tuy nhiên là khi mà chúng ta muốn thể hiện cái ý này ấy, thì cái cách tự nhiên nhất và ngắn gọn nhất ấy, thì mà chúng ta thường nói thì chúng ta sẽ nói là to have a quick wash, đúng không? Tất cả những cái này chưa có phải cái từ vựng ngày hôm nay của mình đâu nha. Thì đây là mình đang cố gắng để cho các bạn nhận ra là những cái này nó liên quan đến chủ đề nào. Rồi, cái thứ ba đương nhiên tất cả chúng ta đều phải ăn sáng, đúng không các bạn? Thế thì bây giờ các bạn ở trong phòng chat cũng như các bạn ở Zoom ơi, các bạn chắc cũng theo dõi kênh của The IELTS Workshop rất là nhiều rồi đúng không? Thì các bạn khi xem những video của The IELTS Workshop các bạn có nhận ra là các thầy hay các cô hay sử dụng những cái expression gì để miêu tả cái việc là chúng ta ăn không? Các bạn có thể chia sẻ lại với mình không? Again, you can shoot a message in a chat. Have a meal is okay. Luân, again, the question is in the past, so you should have said, I had breakfast, right? That's okay. We're still building up our momentum, our groove the day. Tức là chúng ta đang tạo đà một tí nhá. That's fine. Rồi, có cách nào khác để thay mình nói là we had breakfast không nhỉ? Các bạn đang ở trong phần chat. Thì cái cách rất là phổ biến của các thầy cô hiện giờ ở trong các video đúng không? Thì các thầy cô sẽ hay viết hay nói là to grab a bite thì cũng được các bạn nhé. Thì mình sẽ viết lên trên cái màn hình. Đây là cái cách mà chúng ta rất là quen thuộc rồi. Đấy. Rồi, so grab a bite or grab a bite to eat, right? Or you can also say, I mean, apart from eating, right? You also have a sip of, let's say, have a sip of water, right? Have a sip to drink. It's up to you. Thì có một cách khác, chúng ta nói là grab a bite to eat nhiều rồi đúng không? Thì bây giờ chúng ta muốn tự paraphrase bản thân mình, tức là tự thay đổi cái ngôn ngữ mà mình vừa nói ra, nghĩa không thay đổi, thì chúng ta sẽ nói gì? Chúng ta có thể, nào bây giờ các bạn thử trong cái chat mình thử gợi ý nhé, xem các bạn nghĩ ra không nhé. Khi các bạn ăn thì các bạn đang cố gắng là làm đầy cái phần gì trên cơ thể của mình ạ? So which part of your body are you trying to stuff? Fill me in. Fill me in means to, let's say, to give somebody the, let's say, the lowdown, or to help somebody catch the latest scoop. Có nghĩa là giúp một người nào đó biết thông tin. It doesn't really have a lot to do with, meals, okay, or what you ingest. Có nghĩa là những cái gì các bạn nuốt thì nó không hẳn thuộc cái đấy. But keep it up, okay? That's you're off to a fantastic start. Đúng rồi, mình đang cố gắng là làm đầy cái dạ dày của mình. Đó, vậy thì một cách khác thay vì mình nói là so earlier this morning I roll out of bed, then I went to the bathroom to have a quick wash before grabbing a bite to eat. That's fine. You can also say filling my stomach with. Well, again, it works in the same way. Các bạn không cần bật camera đâu các bạn nhé, bởi vì là chúng ta cũng live trên Facebook nên là chắc là các bạn cũng không cảm thấy thoải mái lắm. Thì thôi, tí nữa chúng ta chỉ cần nghe giọng của các bạn là được. Rồi, thế thì cái hôm nay ở cái cuối cùng đúng không? Khi các bạn trả lời câu hỏi này ấy, sau thì mình sẽ thử gọi một bạn trả lời câu hỏi này cho mình nhé, để kiểu cho các bạn kiểu quen với cái so again to really help you rewire your mind to be in that exam mode, okay? Để cho các bạn thoải mái một chút thì chúng ta làm phần speaking part 2 ở đằng sau nhé. Vậy thì cái gợi ý của mình ấy, đó là các bạn có thể miêu tả bất cứ hành động gì của các bạn muốn. Tuy nhiên là you should have a sense of finality to your answer. Làm thế nào để giám khảo biết là các bạn đang đưa đến cái phần cuối? Thì cái cách tự nhiên nhất, đúng không? Which also makes sense, là các bạn trả câu hỏi là khi các bạn đang nói chuyện trực tiếp với giám khảo thì các bạn có thể kết thúc cái câu của các bạn bằng cách đó là trước khi đến đây thi, đúng không? Hoặc là trước khi đi để đến cái nơi này. Đó, thì đó là cách để các bạn có thể kết thúc cái câu này nhé. Rồi, vậy thì câu hỏi của chúng ta là What did you do this morning? Mình sẽ gọi khoảng 2 bạn nhé, trong phòng Zoom của mình trước. Các bạn ở trên Facebook hãy viết câu trả lời của các bạn vào trong phần chat nhé. Thì nếu trong giờ này mình chưa kịp
feedback cho các bạn, mình chưa cho các bạn những cái critiques được thì sau giờ I'll get back to you. Okay. Rồi, thế thì mình sẽ lấy tinh thần xung phong trước đi. Một lần nữa, mình rất là mong các bạn sẽ chủ động tham gia trong giờ. Thì cái việc mà như vậy nó tạo cái không khí rất là tốt cho lớp học. Và các bạn lưu ý nhé, mình sẽ không có mắng gì các bạn đâu. So what I will be doing is I'll try to push you forward, students. Okay. Rồi chúng ta có 2 bạn xung phong ở đây thì mình sẽ gọi từng bạn một nhé. Okay, let's begin. All right, over to you, Ngọc Anh. Hello, teacher. Well, I will talk about my morning. Yeah, today is Sunday, and I got up at 6 o'clock. After that, I rolling out of bed. After that, I having a quick wash before filling my stomach with breakfast. Yeah. Okay. Ngọc Anh, here's a follow-up question for you. Okay. So, what did you have for breakfast today? I mean, what were the dishes that were featured? Yeah. I filled my stomach with bread, and it was really delicious and gave me a lot of energy. Okay. So, what kind of bread did you have? Like brown bread? Did you have wheat, right? Wheat bread, or did you have like, yeah, sure. So what I'm trying to do here, Ngọc Anh, vậy thì để mình feedback cho Ngọc Anh trước nhé. Thì I think I like your answer. It does have some sense of it sounds poetic, of course. Tuy nhiên it lacks a little bit details there, right? Thay vì bạn đưa chi tiết là phải. Yep. So when it comes to communication, it's better to go into depth rather than to, let's say, to throw in as many ideas as you can. So maybe stick with one point and again deliver it with great details. Okay. Vậy thì mình lấy ví dụ nhé. Mình lấy ví dụ cho Ngọc Anh nhé. So rather than saying, so I filled my stomach with breakfast, you can say just a bit more details. You don't have to like go into the nitty gritty, the little elements. So I fill my stomach with a tuna sandwich and a glass of OJ. Các bạn đoán là OJ là gì? Orange juice, right? So again, just but notice that Ngọc Anh, the answer now has become much more visual. Okay, so give me more details, and I think you're good to go. Okay, right. Let's take another volunteer. Okay, nào chúng mình thử một người nữa nhé. All right. Probably I will hand it over to Luân, right? So again, các bạn ở trong phòng ơi, nếu mà mình chưa gọi được các bạn nhé, so don't worry, okay? I will try to catch, different students. All right, Quân, I hope that you are ready to go. So Luân, could you please unmute yourself? Yeah, okay. So hello, teacher. So, this morning after rolling out of my bed and having a quick wash with my friend, and then I, filled my stomach with, a kind of noodle, which a kind of spicy noodle coming from Korea. And after that, I just So you see, Luân, there's a problem, right? So when you are racing to answer, Luân, often, okay, all too often, you trip. You know what trip means, Quân? So when you're walking, you trip means you kind of fall over, right? Okay, Quân, I think I'm lost in you. Are you still there? Okay, so Quân has been cut out from the class, unfortunately. Rồi câu trả lời của Quân, I like your pronunciation, Quân. But the problem is we shouldn't race when we're answering because
câu trả lời của bạn Quân nếu bạn nói chậm hơn một chút thì cái structure của cái phần noodles, right? So when he's presenting his noodle dish to all of us, it would be much better, right? So Quân was saying that, so he had, right, and he filled his stomach with a piping or a steamy hot bowl of, let's say, jam, right? Right, sure. Jam, extra spicy beef, Korean beef noodles, right? Again, Quân, if I can just slow down for another 2 seconds. It's not like I don't like you speaking, lightning fast, but Quân, so you have to make sure that you are able to manage your diction. Diction means the language that you're producing. Thì khi mà em chạy nhanh ấy, thì em thường cái structure của em nó không được tốt nha. Vậy thì như em thấy ở đây thì mình chỉ dừng lại khoảng 2 giây thôi là mình sẽ viết được một cái nó cụ thể hơn. Các bạn ơi, các bạn nghĩ sao? Nào, các bạn nghĩ là cái bạn A nói nhá, đó là a bowl of noodle, sorry, Korean noodle, sorry, Korean spicy noodle. Which one is better? A, bạn vừa nói như thế, hay là bạn B, bạn sẽ nói như sau. Well, I think I had a steamy hot bowl of jam, extra spicy Korean beef noodles. Các bạn nghĩ sao nhỉ? Các bạn ở trong phần chat ở Zoom cũng như các bạn trên Facebook, các bạn nghĩ là bạn nào thì mình có thể tưởng tượng được cái món ăn bạn ấy nói nó rõ hơn. So, who has a more graphic description of whatever he or she had in the morning? Các bạn nghĩ sao nhỉ? Let me see a show of hands. Các bạn nghĩ là cái bạn A là bạn nói là Korean noodles, sorry, Korean spicy noodles, right? Hay là bạn B? So it is as clear as day, right? B. And I think you can definitely so again, Kwon, I think you can definitely deliver this. You just need to, again, kind of stop yourself from racing, okay? Okay. But again, that answer, Kwon, would easily score you, I would say, 6 to be in the 6th region, okay? Chắc chắn là sẽ được 6 đấy. Ít nhất là 6. Yeah, because I love your pronunciation. Rồi, okay. Các bạn đừng quên nhé. So before, right? So maybe give me one detail, and finally, right? You flow into the final touch, which is the IELTS exam. So before hopping on my trusty Honda kickstand scooter, đi tốc độ nói có thể một chút nhé, to head to this exam center. Okay. Rồi, ok. Vậy thì chúng ta đã có một màn chào sân rồi, khá là mãn nhãn. Ok, vậy thì chúng ta bắt đầu vào việc luôn nhé. So again, let's cut to the chase. Nào, thế thì cái mà hôm nay một cái từ nhỏ nhỏ thôi, các bạn đừng lo quá về việc này nhé. So when we think about the topic of habits, right? We think of this, okay? Humans, I mean everyone, people are creatures of habits, okay? You see that we, as humans, we run through the same process every day. Chúng ta làm những cái công việc khá là giống nhau hàng ngày, đúng không? Vậy thì, so again, if you can relate to it, if you identify yourself with, that set of checkpoints in a day, you would consider yourself a creature of habit. Okay, so hopefully that makes sense to you, students. Rồi, nào, thế chúng ta bắt đầu vào ngày hôm nay nhé. Rồi, thì mục đích của mình đến đây ngày hôm nay là để giúp cho các bạn có cơ hội được trải nghiệm một đề thi IELTS ở trong bộ đề thi Speaking Forecast liên quan đến chủ đề Habits. Và mình sẽ cho các bạn thi trước. Sau khi các bạn thi trước xong, mình sẽ cho các bạn một cái phần rất là nhanh thôi, a quick estimate, a raw estimate of your scores, để xem các bạn được khoảng bao nhiêu nhé, ở trên cả 4 tiêu chí luôn. Đó. Tuy nhiên là mình sẽ không quá tốn thời gian để phân tích các tiêu chí nữa, cái đấy mình sẽ nói với các bạn sau. Vậy thì chúng ta cùng đọc câu hỏi nhé.
bây giờ mình sẽ role play giám khảo luôn, và khi mà giám khảo bắt đầu phần 2, giám khảo sẽ nói như thế này cho các bạn nhé. Ok, các bạn ơi, các bạn vui lòng tắt giúp mình mic nhé. Okay, so just to make sure that we do not inconvenience other members. So for part 2, I'm going to give you a card with a question on it. So I'd like you to talk about a habit your friend has and you want to develop. Okay, now you will have 1 minute to prepare your answer to this question, and then you will have up to 2 minutes to speak. I will tell you when to stop, when to start, and when to stop. And off we run, off we go, students. Vậy thì bây giờ mình sẽ cho tất cả các bạn 1 phút để chuẩn bị nhé. Sau đó thì mình sẽ gọi một bạn để chúng ta làm phần mock speaking. Thì bạn Oanh và bạn let's see, bạn Oanh và bạn Luân đúng không? Các bạn vừa mới xung phong rồi thì các bạn lần này các bạn chịu khó tương tác ở trong phần chat nhé. Tức là các bạn sẽ trả lời như thế nào thì các bạn có thể viết câu trả lời mình trong phần chat. Rồi, nào. Bây giờ để trước khi chúng mình bắt đầu thì chắc là mình sẽ lấy một bạn với tinh thần xung phong tiếp đi nhỉ. Mình đã có bạn Oanh và bạn Luân rồi, các bạn khác. Mình đã bỏ thời gian vào ngày Chủ nhật rồi thì bây giờ mình xung phong luôn các bạn ạ. Đó. Mình cái này thì với kinh nghiệm của mình thôi thì mình khá là chắc là mình có thể cho các bạn một cái estimate score khá là sát với cái điểm thật của các bạn. Nó sẽ chênh khoảng 0,5 nhé. Đó, thì mình nghĩ là mình có thể giúp các bạn cái đấy. Vậy nên nếu các bạn thật sự rất tò mò điểm của mình là bao nhiêu thì xin mời các bạn giơ tay. Đó. Rồi bây giờ mình có một bạn giơ tay rồi, mình vẫn cần thêm một vài bạn nữa để giơ tay nhé. Okay. Again, students, if you are dying to know, your caliber, which means your level, okay, then please volunteer. Please put yourself out there. Okay, không có gì phải ngại đâu các bạn. Các bạn ở nhà cũng thế nhé. Các bạn nếu được các bạn có thể viết luôn câu trả lời của mình ngay vào trong phần chat thì mình sẽ trả lời các bạn sau. Alright, I think that I have got our champions. Rồi, nào. So let's give our friends Olena Nguyễn, right? So it seems like you have like a kind of like a foreign name. I don't know if you have a citizenship other than Vietnamese or not, but if you do, that's terrific. Okay. All right. Olena Nguyễn, can I ask a question? Like, is that your first name or is that like your nickname, like Olena, the Olena part? So Olena is my English name where my friends call me. Mm-hmm. Or so that is okay. If you want to call me in Vietnamese name, you can call me Oanh. Yeah, absolutely. That's a name that you go by, right? Yes. Okay. So Olena or Oanh, I will be giving you will have 1 minute to prepare your answer for this question, okay? And after your 1 minute preparation time, you will be speaking for 2 minutes, okay? Do you understand? Yep. Do you understand? Yeah, okay. I do. So go ahead and do your preparation. Thank you. Absolutely, Ngọc Anh. I'll keep my eyes on you, okay, Ngọc Anh, for sure. Thank you for kind of set the stage for yourself again, and Luân too. So please stand by, okay? So stand by means to wait until the coast is clear. Okay, Oanh, so your 1 minute preparation time is up. Please begin speaking, and don't worry if I stop you.
Thank you. So today I'm going to talk about my friend, a habit of my friend, and also a habit that I want to develop. So my friend named Pratik, I met him in 2017 when I was volunteering for an organization called Australian Federation of International Students. So we have known each other for around 4 years now. So my friend had a habit of like scrolling down the Facebook and internet all the time, and reading random news and like different things about about the world, about the universe, and he find that very interesting as well. And I noticed that habit since I start living with him, so I can call him my partner now. So I noticed that when like every day in the morning he scroll up the news and internet and showing different like news to me, and I found that very fascinating because it can be about anything. It can be about agricultural technology, science, and I think it's really gives you a broaden a wide range of knowledge about random things in life. And I find that very helpful as well because whenever, for example, when I do the IELTS reading or writing, that really give me some knowledge about a certain topic that I would like to talk about. And I think that's really good habit that I want to develop because that's really helped me not only with my personal life, but also into my professional life as well. If I want to jump into a career like a teacher, like being a teacher, or any other careers that requires. Okay, sure. So again, when you are stopped by the examiner, it doesn't connote, which means it doesn't imply that you are, let's say, you are underperforming, which means that you're not performing to at your best level. It's just that, you know, examiners, they do have to keep to this very strict time cap, which means time limit. Okay, so again, don't be too stressed about that. Okay, all right. Fine. So here we go. Here's my estimate score for you. Okay, so let me have a second to recollect what you just said. Okay. Okay, so let me just go through your let me just go through your score for individual metric, which means your individual criterion. Okay, so for, let's say, for pronunciation, I would say you would be a strong 8. Okay, I didn't really catch any mispronunciation from you, Wang. So that's fantastic. Okay. And then I think where you tripped most, Wang, was during your fluency and coherence. It's not about fluency, okay? I think your fluency and coherence would be, if I'm conservative, okay, I would say it's about 7. And let me explain why, okay? Okay, Wang, so you're very fluent. That's, of course, okay. You can speak without, let's say, without seeming like you're forcing yourself or you're pushing yourself to move forward. But that one, so it doesn't really come with a lot of details. I mean, I cannot really imagine what you were saying. Let me give you an example over here. So you were saying that your friend, the habit here, right? So when I talk about coherence, the habit, right, is to scour, right, through the internet, right, to scour through the internet. And you know what's wrong with this? Scour means you are going after, you are searching for information. Okay, so scour, it means you go through the web, but you are searching for, I mean, you're going after, let's say, some key or some reference materials
regarding one of your arguments in your writing of literature review in your thesis. Let's say, okay. So when you tell me scouring through the internet, what floats in my mind is that, okay, so your friend has this detail that he is going after, but later on, okay, when you're describing to me, all your description is that he is just jumping, right, around the web, which again, let's say, which make me feel a little bit, let's say, I was a little bit, not so sure about what direction you were going in this way. So why could you, in one sentence, put precisely if what you meant was your friend, tracking down certain info on the web, or is it just him surfing it? I guess it's just looking for information from different sources, and find that very interesting, and learn from those sources. Okay, sure. So yeah, I think what you're trying to say over here is that he is cross-referencing, right? Yeah, yep. He's cross-referencing, let's say he's cross-referencing web resources. Okay, sure. He's cross-referencing web resources. So let's say he is having like an academic question in mind, okay? So he kind of, go to different websites to kind of assemble, right? The most holistic, the most multi-faceted answer he has. Vậy thì bây giờ để mình nói một tí cho các bạn mà đang xem ở nhà nhé. Thì rồi bạn ấy đang muốn nói đến cái việc đó là đi đối chiếu với các nguồn, đúng không? Rồi, vậy thì mình hiểu cái của bạn đang nói rồi này. Đó. Nhưng mà bây giờ này, nếu bạn đang muốn okay, so let's see. Olena, so let's talk about, details a little bit, okay? So imagine that you have a person, or you yourself, okay? Let's say that you are having, like an inquiry, which means you have a question in your mind that you have to peruse, which means you have to read, right? Okay, another word that you can say is to read the web, right? Is to peruse. Don't worry about the word. It simply means you read, okay? Different web resources, okay? Different web resources. Okay, so Olena, what do you think are the smaller steps, right, that you need to do during this process? I mean, apart from just opening different websites. Well, I mean, when you open it, you read it. Not me. Okay, so the question is about you, about your friend. So there is another problem with your answer there. Okay, so you referenced the word you repeatedly, which again communicated the incorrect meaning or the incorrect idea in this case. And let me just very quickly digress to this point a little bit. Let me just talk about this point a little bit, okay? And students who are watching out there, các bạn cẩn thận nhé. Khi mình thấy rất là nhiều bạn they abuse the word you when they're answering. So why shouldn't you do that, right? Bởi vì nhá, câu hỏi là your friend. Nếu mà các bạn nói you ở đây, what does it mean? It means the examiner. Và có rất nhiều trường hợp mình thấy nó rất awkward như thế này các bạn nhé. So the question is, do you wear makeup, or do you, let's say, do you wear makeup, or do you use cosmetics, right? Cosmetics. And you know what the student answer, Olena? So the student, right, threw in this answer with, yes, I wear makeup all the time. Okay, the time. And you would look, okay, and you would look, let's say, here we go, and you would look gorgeous, okay, gorgeous with it on. And let me translate it to Vietnamese so that you know what I mean, okay? Em có
dùng mỹ phẩm không? Có, em make up suốt ngày. Và nếu như anh hoặc là chú có make up đúng không, thì chú trông rất xinh. Well, that's okay, but you know, that's a little bit awkward, right? Let's say if you know, the person's talking to you. I'm not trying to go into too deep about, you know, how a person thinks they should be addressed in terms of their gender, but you know, if the person doesn't really like being associated with, you know, women or cosmetics, right? It's not just women, but cosmetics. That would be very awkward. You know what I mean? Do I make sense to you, Olena? Yeah. Okay, so be super careful when you are functioning on the person's voice that you are using. Okay, so for this question, the person's voice that you should be resourcing would be the first person voice or the third person's voice. Okay, Olena, you know what the third person's voice is? What are some pronouns, you know, that you would identify? Him, she, her. Yeah, that's right. And even I, right, which in this case describes you. Okay, so that's the second problem. And the first problem, I think this is the elephant in the room. This is the biggest problem that, you know, we haven't talked about. Okay, so let's talk this over. Okay, Olena, this may take a few minutes, students, but trust me, this is worth its while. Okay, phần lớn các bạn ở thí sinh ở điểm này các bạn bị gặp những cái vấn đề như này nhé. Vậy nên là again, let me help you out. Okay, so okay, Olena, here's a question for you. If you can imagine a person, okay, so try to imagine a person who is, you know, looking through the web, trying to answer a question. What are some of the steps that the person needs to do apart from just open the web? What does the person need to do? Well, I think so when the person opens the web or the videos or whatever he's looking at, so he's trying to watch or look for the information, and then read it and remember it. Okay, and so you can say that knowledge for the future work. Okay, sure. So what you're saying over here is okay, so to put it in simple term, right, let's say to read for the gist, right, which means the main idea of you know, the article or the journal, right? So to read for the gist, or to skim, that's what we often say, right? Skim. Okay, and then what else does the person do, right? So the person skim through reading materials to get the gist. Okay, and what else do you think, you know, those people would also do? You know, they're trying to filter for, you know, the answer to their question, right? What else do they do? Try to imagine the little steps along the way here. Okay, so apart from reading for the main idea of an article, what else would they do? Or maybe it's not only like reading materials, but then also like watching videos just for fun. No, that's not really, because again, if you just, let's say, if you just play all of that content without the next step, right? Without the next step, you will not be able to, again, let's say in this case, to let's say complete your search, because at the end of the day, your search completes when you have a concrete answer to it, and the answer is not just a blob of text. You know what I mean, right? So the more you read, the more input you have, and now what do you need to do to kind of narrow down that input? I can't think of anything right now. Okay, so again, that's okay, but try to think simple. Okay, what I would say in this case is to, let's say, to read for the gist, and then okay, so to read for the gist and to authenticate, so little small step, which means to verify. Okay, to verify the sources or the reliability, right, or the accuracy, right? So to authenticate, to verify the sources and the reliability, right?
of, let's say, the info, right? So let's keep it simple here. We can, again, here, Olena, you see, so here's the difference between what you just told me and what you need to do to bump yourself up to that band 8 in fluency and coherence, okay? So for band 8, you need to be a little bit more visual. And I'll put it in Vietnamese so that you can see, okay? So what you said earlier to me was, okay, so he read about different topics like sports, like politics, okay? And then it helped me for my IELTS exam with different topics. You know, that's okay, but you see, right? That's what you said. But here, let's compare a little bit, okay? Rồi, vậy thì để kiểm tra hay là để so sánh các nguồn, đúng không? So with each source, my friend would be, okay, so with each source, my friend often sift through, right? So first of all, my friend, let me show you the 3 steps, okay? First of all, my friend, to decide whether this should be where he sticks to, he read for the gist. Tức là bước đầu tiên là bạn em sẽ đọc rất là nhanh, right? To get the gist, and then he authenticate the sources, right? By how? Well, by looking at some of the, let's say, right? So how can a person identify whether the info is correct or not, to see if, right, this has been where the details, right, are posted, or where the articles, right, sit. So let me explain what I mean here. So where the articles sit, the articles sit. For example, if it belongs to one of the top journals, right? One of the top tier journals, academic journal, that means that it has already been fact checked, right? Rigorously. Okay. So let me say this in Vietnamese so that you can kind of understand. Rồi bạn em sẽ kiểm tra cái độ tin cậy bằng cách nhìn vào cái nguồn. Ví dụ như cái nguồn này là một báo khoa học đáng tin, right? So it has definitely been fact checked, right? So the arguments are based on reality, not are based on facts, are evidenced, right? Are evident. Okay, để mình chỉnh lại xem các bạn nó nhắn cái gì không nhé. Chắc chắn là còn một người nữa, các bạn yên tâm nhé. Rồi sau khi đã kiểm tra được fact check, đúng không? So again, if my friend, again, after this filtering, or after this quality assessment step, right? If the materials are up to par, up to standard, right? Or are reliable enough, or credible enough, then my friend would be sifting through it, right? Sifting through means to read it super carefully, okay? And what he's trying to do now is then he will be copying down, right, some of the arguments to, right, to as the as the basis for his argument in the literature review section, right? Okay, students, what do you say? Which speaker gives you more, or gave you more details? Is that A, đọc các nguồn như kiểu báo chí, thể thao, hoặc bạn em đang đi muốn tìm các cái sự, tức là hay tìm thông tin trên mạng, đúng không? Bạn em đi qua 3 bước. Bước 1 là đọc một cách rất nhanh, đánh giá độ tin cậy. Bước thứ 3, sau khi đã đánh giá độ tin cậy rồi thì bạn em bắt đầu đọc rất kỹ và sau đó thì chép lại, duplicating the arguments. Đó, để tạo nên những cái lập luận trong phần xem xét về lý thuyết, đúng không? So students, would you say that A is more visual, or would you say that B is more visual? Students in the chat, what do you say? Các bạn nghĩ sao nhỉ? So again, this is in impromptu feedback, Olena. So it might be there might be some issues that fall through the cracks, which means that I didn't really catch. But again, I have tackled head on the kind of the main issue here. Okay. So does it make sense to you? I mean, can you imagine the process more, let's say, more clearly after I kind of like pin down several smaller steps? Yeah, so basically I just need to
bit more details of what I'm trying to say. Is that right? Yeah. So again, that's true. That's true. You need to paint a picture in your listener's mind. Okay. Otherwise, I mean, it's not really that effective communication. So when you go to, let's say, when you're at band 7 and the higher region and above, you want to, okay, rồi. All right, Ngọc Anh. Please come back for more, okay, during the next few lessons. So students, when you're at band 8 and you want to shoot yourself up to band 8 caliber, you don't just need the language, you need also the communication too. And effective communication is specific. Okay. Các bạn có thể xem các video ví dụ như của các thầy, ví dụ như thầy Tùng chẳng hạn, thì các bạn sẽ thấy when he speaks, it's not just about the words, he's really going for that specific, for those specifics out there. Okay. Nào các bạn, nếu như thấy những gì mình nói nó make sense thì các bạn chấm một cái trong phần chat nhé. Chắc là đó. Okay. Again, if you kind of feel a little bit unsure or feel not 100% confident of what I'm saying, then always reach out to me, okay? Rồi, vì bây giờ là 8:50 rồi nên mình sẽ tạm thời mình chữa một chút nhé. Còn các bạn ơi, trong vòng 10 phút này, các bạn nào mà mình chưa kịp gọi speaking thì hãy gửi cho mình cái phần câu trả lời của các bạn ở trong phần chat nhé. Mình sẽ liên hệ với cả trung tâm và cố gắng để mình gửi lại cái feedback của mình cho các bạn. Ok. Nào, thì bây giờ mình sẽ cho các bạn xem cái bài chuẩn bị mẫu của mình thì có đúng như thế không nhé. Và các bạn chú ý những cái gì mình nói này. Mình sẽ đi vào cái chi tiết. Đó, để các bạn thật sự tưởng tượng ra là mình làm được cái gì để trả lời được câu hỏi này. Rồi, ok. Alright, awesome. Rồi, thì đây là lý do tại sao mình không cho bạn lúc nãy điểm 8 của phần fluency coherence được nhá. Thì not really coherently. Đó, mình không tưởng tượng được là những cái gì bạn ấy nói lắm. Đó. Rồi, không có precision. Precision là thật sự là khi mà các bạn miêu tả ấy, thì các bạn miêu tả những cái từ nó càng cụ thể thì nó là precision. Vậy thì có nghĩa bạn ấy đang ở khoảng 7 về fluency coherence, 7 for lexical resource. Grammatical range and accuracy, this should be, you kind of teeter. Okay, teeter means you are straddling between 7 and 8. Okay, why? So of course you functioned in this simple grammar, but notice that you made quite a lot of grammatical errors on plurals, okay, and verb tense. Every now and then you kind of just circle back to the present simple, which is not okay in this case. Okay, so be very careful. Nếu mà thầy conservative thì sẽ để cho 7, but some examiners might even give you 8 for that. Okay, pronunciation strong 8, no. So definitely no question on this. Okay, to get 9 in pronunciation, though, I think you definitely have that potential to go all the way up to band 9. So you do need some more chunking. Tức là khi mà nói thì mình ngắt nghỉ một chút nữa là you'll be good to go. Okay. Vậy thì em phải tìm hiểu một tí về phần chunking nhé. So let's see what I mean back there. Okay. Bởi vì sometimes you were racing. Tức là sometimes you were just going, lightning fast to me, but sometimes you were just throwing out 1 or 2 words at a time, which again, which went to show that the chunking or the pacing here wasn't consistent. Okay, so hopefully that makes sense to you, Olena. Okay, so think about that. Yep, it does. Thank you so much. So what would be the overall score for me? Okay, so again, as I said earlier, it would be 7 to 7.5. Okay, and there's if you're able to put up this performance in the test, and you go for more details. Okay, what's your pacing? You can shoot yourself all the way to band 8. Okay? Awesome. Yep, thank you so much. Yeah. So again, you're on the right track. Keep it up. Alright, rồi bây giờ chúng ta cùng chữa cái đề này nhé. Vậy thì có một cái miss như thế này là mình sẽ phải giải quyết trước cho các bạn luôn này. Các bạn đọc cái câu hỏi một tí nhé.
So, describe a habit your friend has and you want to develop. Okay. Thì bạn để ý cho mình nhé. Who your friend is, what habit he or she has, when you notice this habit, and explain why you want to develop this habit. Vậy thì câu hỏi ấy, đó là ok, mình phải trả lời hết tất cả những thứ này không? Có, phải trả lời tất cả những thứ này nhá. Thì là cái đầu tiên này. Tuy nhiên là liệu mình có bắt buộc phải nói 100% câu trả lời của mình về tất cả những cái thứ này trong bài không? Thì tùy. Nào, bây giờ chúng ta thử xem tất cả những câu này nhé các bạn. Các bạn trong phần chat cho mình biết là trong 3 câu này, câu số 1, 2, 3 và 4, câu nào thật sự nó không, it's not really rich with details. I mean, even if you really milk yourself out, right? Mình rất cố gắng nhé, thì mình cũng không thể nói được nhiều về cái này. I mean, not much to say about this, right? Nào, có những câu nào các bạn cảm thấy là mình có kiểu cố, if you try to like force or let's say to engineer more details on this point, you would just end up repeating yourself, right? Nào, thế thì có câu nào các bạn thấy nó sẽ không có nhiều details được nha. Cái đầu tiên là cái này, who your friend is. Answer in one hit, trả lời một lần là xong, đúng không? Tiếp, what habit he or she has. So just name the habit, right? Rồi, tiếp nhá. When you notice this habit, you can talk a little bit more about this, about 2 to 3 sentences. So this often, students, and this is a vicious cycle. Okay, what is it, a vicious cycle? Vicious cycle means like you are cornered. Tức là bạn bị dồn vào cái đường cùng ấy. Phải nói về một cái cue trong 2 phút. It's a fine, but it's kind of challenging for you to keep, right, engineering or generating new ideas within that 2-minute time window and without repeating yourself. Đó, vậy thì các bạn bảo sao? Mình nói 1 phút 40 giây về một cái cue là tại sao bạn muốn phát triển cái habit này trong 1 phút 40 giây? Có chắc là mình không lặp lại bản thân mình không? Tất nhiên là các bạn sẽ go vào, sẽ đi về details nhé. Nhưng mà đó, trong trường hợp là nếu chúng ta không thể nghĩ được không thể nghĩ được cái quá nhiều lý do, đúng không? Thì chúng ta làm gì? Thì các bạn chú ý cho mình một cái cue này nhé. Và cái này cũng là cái mà hầu như các bạn thí sinh không làm, mà nó cũng là một cái details các bạn có thể làm được này. Apart from why, think about this habit, okay? Đó. Rồi, what, ngoài cái việc các bạn nói cái habit nhé. So make sure that you describe what are the requirements, right? Or what are some of the steps needed to turn this habit into reality. Có nghĩa là thay vì việc mình chỉ nói là tại sao các bạn cần cái này ấy, thì các bạn miêu tả cụ thể là cái habit này nó trông như thế nào. Does that make sense to you? So let's say the two questions are different. Có nghĩa cái point của mình ở đây ấy là các bạn trả lời hết câu hỏi nhé. Tuy nhiên, đó, nếu lúc các bạn trả lời câu hỏi các bạn cảm thấy là những cái cue này nó không giúp các bạn, they don't help you last for the entire 2 minutes, okay? So what you should do is that you should give some smart cues, which means some cues relevant to the topic. Tức là chúng ta nên nói thêm về, chúng ta có thể nói thêm về một số các cues khác nhưng mà phải liên quan đến đề. Thì khi chúng ta nói về ideas, cái nào là những cái liên quan, đúng không? Thì cái nãy bạn ấy cũng nói rồi đấy, có bạn nào để ý không? Cái đầu tiên bạn ấy có nói là bạn ấy nhìn thấy ở đâu? That's very natural, right? So I first noticed this habit in my friend back when, okay? So that's the origin. Và đây là cái mà mình vừa feedback cho bạn này đấy. Tức là cái habit này trông như thế nào. Yeah. So your friend were cross-referencing resources or reference materials online. Okay, so what are some of the steps your friend were back in the days? But what are, right? It's still, I mean, the points are still true now. So what are the requirements? Okay. Rồi, và cái cuối cùng thì các bạn đừng quên phải trả lời tất cả các prompts trong câu này nhé. Thì mình sẽ đi đúng như vậy thôi. Rồi, nào, chúng mình bắt đầu nhé. Có một cái điểm nữa cũng rất là giúp để dễ các bạn ăn điểm này. Đó là ngay câu đầu tiên các bạn hãy lưu ý cho mình là trong phần marking band descriptor ấy, thì người ta có viết rất rõ đó là từ band 5 trở lên các bạn phải paraphrase. Vậy thì paraphrase thế nào cho nó hợp lý, đúng không? Các bạn paraphrase luôn câu đầu tiên nhé. Olena Nguyễn also noticed this. Don't start with today I'm gonna talk to you, I'm gonna tell you about, okay? It's okay, but again, if you want to go to band 9 or band 8 in coherence, which means you sound natural, okay?
So you don't want to start with a cookie cutter, template type of answer. You know what I mean? Coherence từ band 8 trở lên, tức là nó rất là tự nhiên rồi, thì các bạn bắt đầu bằng cách là today I'm gonna talk to you about, or thank you for this opportunity to let's say to share about this topic, right? It's okay but not natural. So to be natural, don't think too hard, okay? Mình không có thói quen là mình lead in đâu các bạn. Theo mình thì mình thấy là không có cái điểm nào cho vào lead in cả. Which of course is natural if you can do it justice, but sometimes some people are just not cut out for it. Có một số người không thể phát làm được luôn ấy. Nhá. Thì cái mình làm ở câu đầu tiên đó là mình luôn paraphrase các bạn. Thứ nhất, paraphrase các bạn không bị đánh vào việc đó là mình học bài, học tủ, đúng không? Bởi vì mỗi đề có một câu hỏi mà. Và cái thứ hai là các bạn hãy paraphrase câu hỏi nhé. Rồi thì đây là cách mà mình paraphrase này. So, recently I noticed that my colleague / bestie Mary, mình biết một thói quen khác nhé, has developed this routine of becoming an early bird. And I also want to give it a go. Thứ nhất, develop, give it a go, right? Habit, routine, don't worry too much about it. Okay. Tiếp nhá. Nào, thì các bạn thấy cái này ở đâu đúng không? Các bạn sẽ nói một vài câu về cái này. So, earlier we were long time night outs, which means you were night outs for so long ago. Okay. So, và chú ý này, đây là cái mà mình vừa nói với bạn Olena, các bạn chú ý này. So you said you were night owls, right? Which means you were people who would stay up late. Okay, so how did it look like in reality? So if I recollect, we would be up, we would be awake until well after midnight, sometimes even pulling all-nighters to beat our project deadlines. That's fine, right? Có nghĩa là bạn hay ngủ muộn đúng không? Em ngủ muộn đến sau nửa đêm và đôi khi em còn không ngủ. Để làm gì? So again, to stay on top of your work. Very natural expression too. So students, catch it, okay? But catch the details here too. Okay? Vậy khi các bạn bảo là các bạn ngủ muộn thì các bạn ngủ muộn đến mức nào? Okay? Tiếp tục nhá. So why did you want to develop this habit, right? Let's circle back to the question. Why we dealt, right, with work commitments in this way? Well, the next morning, our energy and focus in the boardroom or in the meeting room would be next to nothing. And up came the manager to mắng chúng tôi, đúng không? Rồi, không phải lo lắm đâu. So you can literally imagine the situation here. So Mary, right? And what I really like about Olena's answer is that she gave a name for, her character. Tức là bạn ấy nói có tên của nhân vật cùng cái của bạn ấy nhé. So Mary quyết định xử lý vấn đề, right? So Mary in the past took the problem into her own hands by keeping to, right? Or by starting a daily sleep curfew, which means a daily sleep rule, like a time limit at 11 p.m. Các bạn để ý nhé, mình cố gắng đưa details vào đấy. To pop out of bed at 6 a.m. Soon enough, she came to work with twice her previous productivity. Một lần nữa đưa số vào, đúng không? And therefore was recently given a 10% raise. Đó. So you see the details. She went to bed at 11. She pops out of bed at 6, and then she was given a 5% raise. Right? That's when this idea started coming to my mind, right? Brewing in my mind. Rồi, thì bây giờ chúng ta phải trả lời những câu hỏi còn lại nhé. Lưu ý nào. Number 1, requirements. What do you need? Very quickly. So to start my morning early as a heavy sleeper, I mean, when I go to sleep, students, I often sleep super soundly, and it will be very challenging to wake me up, to get me up. I need a more aggressive alarm clock, like the sonic bomb. So you talked about an alarm clock. Vậy thì bây giờ mình muốn miêu tả là cái này nó như thế nào, đúng không? Which not only blasts a megaphone-like alarm, but also shakes my bed and flashes light. Okay? Các bạn không thể miêu tả là like light in a kaleidoscope, tức là kiểu đèn như một cái kính vạn hoa. It's not needed, but it's okay if you throw that in. Rồi. I must not forget to, leave, right?
Part có nghĩa là chia đôi ra, có nghĩa là mình tách ra nhé. Phần đấy, part with động từ nhé. I must not also forget to part with any LED screens before bed for the sake of my good 7-hour window night sleep like Mary. Thì các bạn thấy ra cái câu trả lời mình không có gì có ấn tượng mà từ vựng cả, nhưng mà mình sẽ đưa quá nhiều details nhé, rất nhiều details ở đây. Nào, mình đọc ở đây tiếp nào. Đến đây là mình sẽ, các bạn lưu ý ở đây mình còn khoảng 1 phút rưỡi rồi nên mình còn 30 giây nữa. So I need to finish up and finish strong. Okay, so answer the other questions. Now, if I can succeed being well rested from sunup, which means I have enough sleep before the sun rises, I guess I could tackle work, đúng không? Làm công việc của mình with a clear and sharp mind, as I've just recharged my batteries. I mean, I could, đây, các bạn đọc nhé. Làm công việc của mình tốt, chúng ta có thể xử lý số liệu. I could crunch numbers, right? Và tổng hợp những cái dữ liệu về mặt chữ, đúng không? And collate qualitative data for financial reports with high precision. Các bạn làm công việc của mình tốt, các bạn làm cái gì? Xử lý số liệu tốt, ok. Các bạn tập hợp những cái dữ liệu về mặt chữ, đúng không? Một cách chính xác cho những cái bản báo cáo về mặt tài chính. Thereby proving my worth at the company. Bằng cách đấy các bạn chứng minh được giá trị của mình. Câu cuối cùng mình sẽ nói nhé. Equally as important is that I could finally buy myself some more me time. I mean, I haven't got around to do weightlifting or to bond with my family over a proper home cooked breakfast before being off to work. Rồi, vậy thì trên đây là câu trả lời của mình, và cái key takeaway cuối cùng mà mình muốn nói đến với tất cả các bạn thôi, đó là khi các bạn trả lời nhé, có 2 cái key takeaways. Các bạn hãy tập trung vào details. Đó. Với các bạn mà hiện giờ có thể nói được 2 phút rồi, còn nếu hiện giờ các bạn chưa nói được 2 phút nhé, thì mình khuyên các bạn là các bạn nên tập viết câu trả lời của mình ra. Đó, repeat multiple times. Không có nghĩa là các bạn nhớ 100% lần nhé. Không phải nghĩa là nhớ tất cả các từ. Tuy nhiên các bạn viết câu trả lời của mình ra để mình có thể nói được 2 phút mà không cần nhìn. Sau khi bạn nói được 2 phút không cần nhìn rồi, các bạn bắt đầu chú ý cho mình đến cái chất lượng của cái sample của các bạn. Đó, xem nó đã đủ chi tiết là người nói đã hình dung được các bạn đã nói gì chưa. So focus on the details. And finally, students, to really, again, succeed, right, in throwing in or in, parachuting in, right, these details, don't race when you're speaking. Yeah. Đó. Ok. Và phần nói vừa rồi của mình cũng chính là kết thúc cái phần chia sẻ về sample. Bây giờ mình sẽ xem là có bạn nào có câu hỏi gì không nhé. Nếu mà các bạn có câu hỏi gì thì các bạn có thể hỏi, mình sẽ trả lời một câu hỏi. Ok. Again, nếu các bạn có câu hỏi thì các bạn có thể dùng giơ tay nhé. Còn nếu các bạn không có câu hỏi gì, các bạn chấm một cái trong phần chat giúp mình. Ok, mình có nhận được một cái sample của bạn Thiên Kim ở đây rồi. Ok, Thiên Kim ơi, bạn hãy liên hệ với cả fanpage của mình nhé, thì mình sẽ cho bạn một cái, it's like a crude, let's say it's like a crude proofread. Mình sẽ sửa cho cái sample của bạn rất là nhanh. Đó, và cho bạn một cái estimate score. Ok. Nào, nếu các bạn không có câu hỏi gì thì các bạn giúp mình chấm một cái. Còn nếu các bạn có câu hỏi, các bạn hãy dùng cái chức năng giơ tay. Ok, mình cũng chưa thấy có gì nhiều lắm ở trong phần chat đấy. Alright. Rồi, vậy là một lần nữa cảm ơn tất cả các bạn rất là nhiều đã tham gia buổi Speaking Mock Test hôm nay của chúng mình. Nếu hôm nay mà các bạn chưa được tham gia nói, các bạn đừng nản chí nhé. So students, please come back for more, okay? We have, let's say, we have dozens of these events, per quarter, okay? So keep coming back for more. I will try to be present on those events, and for sure, I will be giving you a makeup test performance. I'll be giving you some makeup test performance later, okay? Em gửi sample thì nếu mà em muốn gửi sample thì bây giờ thì tức là bây giờ thì thầy có copy được cái này của em rồi nhé. Còn có gì thầy sẽ em liên hệ lại với cả cái
em sẽ liên hệ fanpage nhé, thì thầy sẽ gửi lại cho em cái feedback về bài này later. Ok. Rồi, một lần nữa cảm ơn tất cả các bạn đã tham gia học buổi hôm nay của chúng ta, đã dành thời gian của một buổi chủ nhật. Vậy thì mong là các bạn đã có một chút take away trong buổi ngày hôm nay, và mình chúc tất cả các bạn có phần còn lại của buổi chủ nhật hiệu quả. Okay, so please have a great rest of your Sunday. Okay, happy studies everyone, and signing off now. Much love. Rồi, mình có một câu hỏi của bạn 1234 đúng không? Bạn đang từ 4.0 đến 6.0 thì cần học những gì? Ok, để mình xem nhé. Nếu bạn đang muốn lên 6.0 từ 4.0 thì mình sẽ nói về cái câu của bạn. Cái câu của bạn nó hơi rộng, tức là nó nói hơi nhiều về các kỹ năng nhé. Về listening và reading thì buổi hôm nay chúng ta không cover những kỹ năng đấy, nên là mình sẽ chưa hướng dẫn bạn về cái phần listening và reading hay writing được nhé, nhưng mình sẽ nói về mặt speaking cho bạn nhé. Rồi, vậy thì speaking này mình sẽ nói rất nhanh thôi. Fluency để được band 6 thì bạn cần cái đầu tiên đó là cái length, có nghĩa là you need, khi mà bạn nói thì bạn cần phải nói nhiều hơn một câu nữa. Đó. So the way forward is to practice speaking more nhá. Tức là em hãy thường xuyên nói tiếng Anh hơn. To be more comfortable speaking in more than one sentence. That's the first step. Okay. Collocation thì bạn có thể xem một cái video ở trên trang YouTube của mình nhé. Thì mình có làm một cái video đấy, các bạn cứ gõ là sách TIW'S. Đó, là sẽ có. Rồi mình sẽ trả lời nốt câu của bạn 1234 nhé. Grammar. Rồi thì khi grammar các bạn chú ý cho mình một tí, đó là accuracy. Và tức là các bạn khi mình trả lời grammar ở band 4 ấy, hay là từ lên band 6 ấy, thì các bạn cần có cái gọi là accuracy. Đây, đầu tiên là accuracy, các bạn đừng sai cái việc verb tenses, cố gắng ít sai nhé. Và cái thứ hai, subject verb agreement. Và về nhà các bạn tìm hiểu cho mình một số các cái nội dung liên quan đến complex compound sentences. Đấy là first step nhé. Thì khi các bạn nói, các bạn cần có những cái thứ này để được lên band 6. Đó, mình đang đọc từ band descriptor nhé. Vocabulary. Rồi, thì vocabulary từ band 6 trở lên nhé, thì các bạn cần lúc nào trả lời cũng cần phải paraphrase hết. Đây cái đầu tiên. Cái thứ hai, khi các bạn trả lời paraphrase hết, thì các bạn nên học thêm cho mình collocations nhé. Thì collocations là cái gì thì các bạn cứ gõ YouTube của The IELTS Workshop, gõ một cái video là sách TIW'S nhé. Thì nếu các bạn thấy mình trong cái video đấy thì mình sẽ nói nhiều hơn về chủ đề đó. Về pronunciation, rồi, ok, về pronunciation thì các bạn cần đảm bảo cho mình là your pronunciation is accurate với cái IPA transcription, tức là với cái mà người ta viết ở trong từ điển nhé, thì các bạn cần phải phát âm đúng như thế. Rồi, mình mong là nếu các bạn check off được 4 cái điểm này thì chắc chắn các bạn sẽ được band 6 nhé. Vậy thì mình mong là mình đã trả lời được câu hỏi cho bạn 1234. Mình khá là chắc những cái gì của mình chia sẻ ở đây là way forward đó các bạn, vì mình đọc từ band descriptor thôi, cũng như cái kinh nghiệm của mình giúp các bạn học viên, rất nhiều bạn học viên đã được band điểm này rồi. Vậy thì mong là mình ok. So again, you're very much welcome. 1, 2, 3, 4. All right, students, it has been terrific to be in touch with you. Okay, so it's not a goodbye, it is a see you again. Okay, so until next time, bye for now. Xin chào tất cả các bạn đang học ở trên Facebook.